Lâm Canh Tân đã đăng một bức ảnh cầu mong khán giả thông cảm vì vai diễn hung ác trong bộ phim, mới đã làm dấy lên những cuộc thảo luận sôi nổi. Kỹ năng diễn xuất của anh ấy được khen ngợi và anh ấy đã đạt được hào quang của nghề bác sĩ. Vào ngày 18 tháng 6, nam diễn viên Lâm Canh Tân đã đăng một bài đăng lên mạng xã hội, bất ngờ làm dấy lên những cuộc thảo luận sôi nổi giữa cư dân mạng. Biểu cảm, đầu chó, đơn giản, cộng với hình ảnh một người đàn ông nhỏ bé chắp hai tay vào nhau, dường như đang cầu xin sự thương xót từ khán giả. Chỉ trong 10 phút, số lượng bình luận và lượt thích trên bài đăng này đã tăng vọt lên gần 10.000. Điều gì đã khiến nam diễn viên quyền lực này cầu xin sự thương xót đến vậy? Tất cả bắt nguồn từ vai diễn gần đây của anh trong bộ phim truyền hình ăn khách A Rose Story. Trong truyện Hoa Hồng, nhân vật Phang Siêu-en do Lâm Canh Tân thủ vai đã khiến khán giả vừa yêu vừa ghét với mong muốn mạnh mẽ kiểm soát nữ chính. Màn trình diễn có tính ăn sâu này đã khơi dậy rất nhiều cảm xúc của khán giả, thậm chí có người còn nói đùa, dạo này đừng ra ngoài chạy, coi chừng bị đánh đấy. Có thể thấy kỹ năng diễn xuất của Lâm Canh Tân đã ăn sâu vào lòng người, khiến khán giả hoàn toàn đắm chìm vào cốt truyện. Nhìn lại sự nghiệp diễn xuất của Lâm Canh Tân, từ vai trò tổng thống độc đoán ban đầu cho đến nhân vật cấp thấp với lòng tự trọng và sự nhạy cảm thấp như hiện tại, kỹ năng diễn xuất của anh ngày càng được công chúng công nhận. Màn trình diễn tuyệt vời này trong truyện Bông Hồng cho người ta thấy được sự đa dạng và sâu sắc trong kỹ năng diễn xuất của anh. Anh thể hiện một cách sinh động sự phức tạp và mâu thuẫn trong tính cách của Phang Siêu-en, khiến khán giả hiểu được động cơ tâm lý đằng sau đó, đồng thời căm ghét hành vi của anh. Tôi cũng là một khán giả trung thành của bộ phim này, mỗi khi nhìn thấy Phương Hiên Văn khống chế nữ chính, tôi đều cảm thấy tức giận không thể giải thích được. Nhưng sau đó, khi nhìn thấy trạng thái cầu xin lòng thương xót của Lâm Canh Tân trên mạng xã hội, tôi không khỏi bật cười. Sự tương tác giữa diễn viên và khán giả này khiến tôi cảm nhận sâu sắc hơn sức hấp dẫn của phim truyền hình. Ngoài những đột phá trong diễn xuất, Lâm Canh Tân còn đạt được những thành tựu đáng kể trong học tập. Cách đây không lâu, anh đã xuất sắc vượt qua kỳ thi tiến sĩ. Đây chắc chắn là sự khẳng định kép về tài năng và sự chăm chỉ của anh. Với tư cách là một diễn viên, anh không chỉ mang đến cho khán giả những màn trình diễn tuyệt vời trên màn ảnh mà còn thể hiện sự theo đuổi và tiến bộ không ngừng nghỉ trong thực tế. Khi cốt truyện của truyện Hoa Hồng ngày càng đi sâu, nhân vật của Phang Siêu-en sẽ phải đối mặt với nhiều thử thách và thay đổi hơn. Tôi tin rằng với kỹ năng diễn xuất và sự hiểu biết sâu sắc về nhân vật của Lâm Canh Tân, anh ấy sẽ có thể mang đến nhiều bất ngờ và cảm động hơn cho khán giả. Đồng thời, tôi cũng mong anh sẽ tiếp tục thử thách bản thân trong sự nghiệp diễn xuất sau này và thể hiện nhiều thể loại vai khác nhau hơn nữa. Diễn xuất của Lâm Canh Tân trong truyện Hoa Hồng quả thực rất bắt mắt. Anh ấy làm cho các nhân vật của mình trở nên sống động thông qua kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của mình, khiến khán giả cảm thấy như họ là một phần của cốt truyện. Và trạng thái cầu xin lòng thương xót của anh trên mạng xã hội cho thấy sự tương tác tốt và khiếu hài hước của anh với khán giả. Tôi hy vọng anh sẽ tiếp tục tỏa sáng trong sự nghiệp diễn xuất trong tương lai và mang đến nhiều tác phẩm thú vị hơn nữa cho khán giả. Câu chuyện về Bông Hồng đã được phát sóng cho đến nay, thật là sảng khoái khi chứng kiến Quan Chí Chi, người phát điên vì tình yêu và lãng phí 7 năm tuổi trẻ, bất chấp hoàn cảnh trở lại, nắm trong tay cuộc cải và quyền lực để đè bẹp tình dục. Sự khác biệt giữa Hoang Chân Hoa và Hoang Chân Hoa là một đòn phản công hàng đầu, không đáng để thay thế Hoang Y Mây khi thuyết phục Quan Chu Trư. Cô ấy đã đánh mất chính mình trong tình yêu và trở thành như Quan Chu Trư trước đây. Sau khi xem truyện Hoa Hồng, tôi cuối cùng cũng hiểu được cuộc hôn nhân bất hạnh đối với một người phụ nữ dù do nàng tiên Lưu Diệc Phi đóng vai vẫn phải lột xác sau khi sinh con. Sau khi Hoang Y Mây bỏ lỡ mối tình đầu Chuông Guo Đông, cô kết hôn với Phang Siêu-en và dần lấy lại được bản thân ổn định về mặt cảm xúc. Tuy nhiên, tình yêu và cuộc sống thực sự rất khác biệt.
đặc biệt là sau khi có con, cuộc sống càng trở nên khó hiểu hơn. Dâu và con dâu, mối tình thứ hai của Hwang Yi-mei lại thất bại và cuối cùng kết thúc bằng ly hôn. Phang Siêu-en, do Lâm Canh Tân thủ vai, đã có thể cung cấp cho Rose tất cả tài sản của mình trong giai đoạn đầu, thậm chí còn sẵn sàng chuyển đến Rose đến thành phố mà cô ấy muốn đến, chỉ để mang lại cho Rose cảm giác an toàn, điều mà Rose không thể có được từ Guo Dong. Nhưng sau khi có được Phang Siêu-en, anh ấy bắt đầu lộ ra cái đuôi cáo của mình. Tầm nhìn và cách nhìn quá thiển cận, thậm chí anh ấy còn không có được sự tin tưởng và tôn trọng cơ bản nhất Rose, đặc biệt là khi Rose chuẩn bị đi phỏng vấn và yêu cầu cô ấy thay một chiếc quần. Thật là ngoạn mục khi xem. Trong đó có cảnh Rose sinh con thoát chết trong gang tấc, chồng và mẹ chồng không chịu cho phép đánh đập không đau cũng khiến người ta ngứa ngáy khi xem. May mắn thay, Phang Siêu-en vẫn còn là một sinh viên tốt nghiệp. Nếu không có chú anh có mặt, hai mẹ con nhất định sẽ không ký. Nghe Rose hát, tiếng la hét trong phòng sinh tuy đau lòng nhưng lại thờ ơ. Sau đó, thái độ của mẹ chồng cô càng trở nên tức giận hơn. Hwang Yi-mei đã sinh ra một bé gái sau bao vất vả. Khuôn mặt của anh trai, chị dâu và chồng cô đều tràn ngập niềm vui. Lo ở bên cạnh quan sát lẩm bẩm bằng tiếng Hàn, rồi sau một thời gian dài chiến đấu, cô ấy đã trở thành con gái. Mẹ chồng đang ầm ĩ nấu các món súp kích thích sữa kiểu cũ trong bếp. Bà phàn nàn với con trai vào bếp rửa bình sữa rằng con dâu cũng không có sữa. Thấm nhuần quan niệm rằng sữa bột đắt tiền và con gái không cần phải được nuôi dưỡng quá tốn kém. Hwang Yi-mei được gia đình nuông chiều từ khi còn nhỏ, được học hành tử tế, theo đuổi địa vị bình đẳng và bản thân độc lập trong tình yêu. Tuy nhiên, mẹ chồng cô lại bị ảnh hưởng sâu sắc bởi quan niệm nam cao, nữ thấp. Tin rằng việc phụ nữ phải chịu đau khổ một chút vì chồng con là điều đương nhiên. Quan niệm này khiến hai người liên tục va chạm trong cuộc sống. Với tư cách là người chồng, Phang Siêu-en lựa chọn sự im lặng trong mối quan hệ này thực sự lại khiến những mâu thuẫn này trở nên trầm trọng hơn. Và một lần nữa, ngoài đời, một cuộc hôn nhân như vậy cũng sẽ không kéo dài được lâu. Lâm Canh Tân cũng bị phàn nàn vì vai trò của Phang Siêu-en, nhưng mọi người đều muốn mắng anh nhưng lại sợ không mắng được anh. Phải biết rằng khả năng chỉ trích người khác của Lâm Canh Tân là điều chưa từng có trong làng giải trí trong nước. Một người là đủ đối với các trang web chống băng đảng hầu như luôn đến, chửi bới và ngần ngại rời đi. Hiện tại, khu bình luận của Lâm Canh Tân đã bị phá hủy, bản thân Lâm Canh Tân cũng tham gia, anh ấy cười rất tươi, một mặt thì thỏa mãn mong muốn phàn nàn của mọi người, mặt khác anh ấy cũng lợi dụng, anh ấy giao tiếp với mọi người một cách thoải mái và hài hước, thể hiện sức mạnh chiến đấu mạnh mẽ và phong cách hài hước. Anh ấy miệng quá sắc bén và thường xuyên sử dụng những câu nói vô nghĩa và không thể mắng mỏ được, vì vậy mọi người không nên đến. Lâm Canh Tân đến, gặp rắc rối, và anh ấy cũng sẽ ngoại tuyến. Tiếp theo, vai thứ ba của Rose sẽ được ra mắt, đó là Bai Duy Quang Phu Chia Minh. Thật không may, cuộc đời của anh ấy chỉ ngắn ngủi 3 tháng để cả hai gặp nhau và yêu nhau. Mối tình đầu và chồng cũ đã lâu, tổng cộng chỉ có 38 tập nên không còn nhiều thời gian cho Hoắc Kiến Hoa và Lâm Nghị. Mong rằng hai mối tình tiếp theo sẽ khiến mọi người thoải mái xem hơn.